Đây là câu chuyện về Singapore, một đảo quốc nhỏ xíu, nhỏ hơn cả nhiều vùng đất nhưng lại rực rỡ với những tòa nhà chọc trời, những ngành công nghiệp công nghệ cao, dân số thì chỉ tương ứng với một thành phố mà thôi. Singapore là nơi mà mỗi mét vuông đất đều được quy hoạch một cách kỹ lưỡng, từ những khu vườn tương lai đến những cảng biển tầm cỡ thế giới. Nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng ấy lại là một thách thức đã định hình cả lịch sử, kinh tế, thậm chí là cả sự sống của quốc gia này. Đó là nước sạch. Nước uống được, thứ mà nhiều người coi là hiển nhiên, chỉ cần mở vòi là có. Nhưng với Singapore, việc đảm bảo đủ nước sạch là một câu chuyện đầy kịch tính, một hành trình đòi hỏi sự sáng tạo và nỗ lực không ngừng để tự chủ của quốc gia này. Tại sao Singapore lại phải nhập khẩu một thứ tưởng chừng như rất cơ bản, đó là nước? Singapore thì nằm ở mũi phía nam của bán đảo Mã Lai. Nó chỉ là một cái chấm nho nhỏ giữa vùng biển xanh thẳm. Xung quanh toàn là nước, nhưng toàn là biển nên toàn là nước mặn, chẳng uống được. Điều trớ trêu là ở Đông Nam Á, nơi mưa gió ngập tràn và có đầy những con sông lớn như là sông Mekong hay sông Irrawaddy chảy qua, thì Singapore lại nằm ở vị trí chẳng có sông như vậy. Singapore thiếu nước ngọt trầm trọng. Vì sao ư? Địa lý chính là manh mối đầu tiên. Quốc đảo này rất nhỏ, chưa đầy 800 km vuông. Địa hình thì phẳng lì, chẳng có núi cao để giữ nước mưa hay những thung lũng sâu để có những hồ. Đất đai ở đây thì cũng không lý tưởng để tích trữ nước ngầm, và thế là nước đến Singapore cứ trôi tuột đi. Khác với các nước láng giềng như Malaysia chẳng hạn, nơi có cả sông, có cả rừng nhiệt đới xanh tươi, Singapore không có sông hay mạch nước ngầm tự nhiên. Con sông lớn nhất ở đây, sông Singapore, gọi là sông cho hoành tráng, chứ thực ra chỉ là một con kênh nhỏ được bê tông hóa để làm cảnh quan đô thị, chứ không phải là một nguồn cung cấp nước. Thêm vào đó là dân số khoảng 6 triệu người chen chúc trong một không gian nhỏ bé, cộng với một nền kinh tế phát triển mạnh, cần nước cho mọi thứ. Nhà máy sản xuất chip bán dẫn đến trung tâm thương mại, nói chung ai cũng cần nước. Thế là nhu cầu nước đã vượt xa khả năng tự cung tự cấp của chính Singapore. Nhu cầu nước của Singapore và khả năng cung cấp của họ chẳng khác nào việc cố gắng đổ đầy một bể bơi Olympic bằng một vòi tưới cây bình thường. Vậy một hòn đảo thiếu nước thì sẽ sống sót như thế nào? Trong nhiều thập kỷ, Singapore đã tìm kiếm những câu trả lời của mình, và câu trả lời nằm ở Malaysia. Chỉ cách một eo biển Johor, bang Johor của Malaysia thì lại ngập trong sông ngòi và mưa. Vậy là từ những năm 1960, Singapore đã dựa vào nguồn nước được bơm từ bang Johor theo những hiệp định đã được ký kết giữa hai nước Singapore và Malaysia. Những thỏa thuận này cho phép Singapore lấy hàng triệu lít nước mỗi ngày từ sông Johor. Nước này sẽ được xử lý và bơm vào nhà dân cũng như nhà máy tại Singapore. Nhưng câu chuyện không đơn giản. Nước không chỉ là tài nguyên, nó còn là một quân cờ địa chính trị. Singapore và Malaysia dù là láng giềng nhưng không phải lúc nào cũng hòa thuận. Hiệp định nước đã trở thành một chủ đề nhạy cảm. Malaysia đôi khi bóng gió tăng giá hoặc thậm chí là dọa cắt nguồn cung, trong khi Singapore kiên quyết bảo vệ tính hợp pháp của các hợp đồng vốn có hiệu lực đến tận năm 2061. Hãy cứ nghĩ như thế này, một quốc gia phụ thuộc vào nước từ láng giềng, nó giống như bạn phải dựa vào tủ lạnh nhà hàng xóm để mà nuôi cả gia đình. Nếu một ngày chẳng may, cơm chẳng lành, canh chẳng ngọt, người ta cắt nước thì bạn phải làm thế nào? Sự phụ thuộc này đã khiến Singapore ám ảnh với an ninh, không phải là an ninh mạng, an ninh biên giới mà là an ninh nước. Chính phủ Singapore biết rằng dựa quá nhiều vào một nguồn, đặc biệt là nguồn lại do nước ngoài kiểm soát là quá nguy hiểm. Vì thế, họ biến quản lý nước thành một ngành khoa học, một sứ mệnh quốc gia, không chỉ để sinh tồn mà còn là một niềm tự hào của Singapore. Lãnh đạo Singapore không ngồi yên để chờ mưa hay là đợi phép màu. Họ đã nghĩ ra một kế hoạch tạm dịch là 4 vòi nước quốc gia. Đây là một chiến lược để đa dạng hóa nguồn nước và giảm phụ thuộc vào Malaysia. Vậy 4 vòi nước đang chảy vào Singapore là những vòi nước nào? Hãy đến với vòi nước đầu tiên, thu gom nội địa và vắt kiệt mọi giọt nước mưa. Thực tế thì Singapore cũng nhận được khá nhiều mưa, nhiều hơn cả một số quốc gia nhiệt đới. Nhưng vấn đề là họ chẳng có chỗ nào để mà lưu trữ nước tự nhiên. Thế là Singapore phải tự biến mình thành một cái xô khổng lồ để đón mưa. Hiện nay cả đảo quốc có tổng cộng là 17 hồ chứa được xây, bao gồm những cái tên nổi tiếng như là MacRitchie hay là Marina. Đây không chỉ là nơi lưu trữ nước, chúng cũng là những kỳ quan kỹ thuật. Chẳng hạn có một con đập mà biến vịnh Marina thành hồ chứa nước ngọt ngay giữa lòng thành phố. Nhưng hồ chứa thôi là chưa đủ. Singapore đã lát bê tông phần lớn đất đai cho đường xá và những tòa nhà, nên nước mưa thường trôi ra biển. Vậy là để khắc phục,
Chính phủ Singapore phải xây một mạng lưới cống, kênh và bơm để dẫn nước mưa vào hồ. Hiện nay, 2/3 diện tích đất đai Singapore là những khu vực thu gom được nước. Đây là một trong những tỷ lệ cao nhất ở trên thế giới. Nhưng đó mới chỉ là vòi nước đầu tiên mà thôi. Vẫn còn đó, vòi nước thứ hai, đó là vòi nước nhập khẩu. Chúng ta đã nói về nước được bơm từ bang Johor. Đây vẫn là một cái vòi lớn, cung cấp đến 40% nhu cầu nước của Singapore trong một số ngày. Singapore có một cơ quan để chuyên quản lý nước kiểu này, xử lý nước theo tiêu chuẩn nghiêm ngặt trước khi đưa đến vòi của các nhà dân. Nhưng mục tiêu rõ ràng ở vòi nước thứ hai này đó là giảm dần lượng nước ở vòi này để tránh rủi ro nếu một ngày Malaysia cảm thấy không vui. Vòi nước thứ ba được gọi là vòi nước New Water, tạm dịch là nước mới. Đây là nước thải tái chế. Nước từ nhà vệ sinh, từ bồn rửa, từ nhà máy sẽ được làm sạch đến mức mà có thể uống được. Nghe có vẻ hơi kỳ lạ, nhưng quy trình này cũng cực kỳ cẩn thận và được xử lý công nghệ cao. Nước thải phải trải qua quá trình gọi là lọc vi mô, thẩm thấu ngược và khử trùng bằng tia cực tím, khiến nó sạch hơn cả nước máy ở nhiều nước ở trên thế giới. New Water không chỉ dùng cho công nghiệp, nó được hòa vào hồ chứa để uống. Ban đầu thì người Singapore cũng hơi ái ngại và nghi ngờ, nhưng họ đã tung ra một chiến dịch truyền thông tuyệt vời, bao gồm những tour tham quan nhà máy xử lý nước, thậm chí là nước đóng chai từ những nước tái chế này cho các sự kiện công cộng. Và hiện nay, cái nguồn tái chế nước của Singapore cũng đáp ứng đến 40% nhu cầu nước của quốc gia này. Và đến năm 2060, con số này sẽ quá bán, dự kiến đạt khoảng 55%. Như vậy là chúng ta đã có 3 vòi rồi, và vòi cuối cùng chảy vào nguồn nước của Singapore, đó là vòi khử muối. Bao quanh bờ biển cả, Singapore quyết định biến nó trở thành đồng minh của mình thay vì kẻ thù. Các nhà máy khử muối dùng thẩm thấu ngược để tách muối khỏi nước biển và tạo ra nước ngọt. Nhà máy đầu tiên mở cửa vào năm 2005 và giờ này đã có 5 nhà máy nữa rồi, với kế hoạch còn xây thêm. Đến năm 2060, khử muối có thể đáp ứng khoảng 30% nhu cầu nước của Singapore. Thì tất nhiên cái gì cũng có ưu và nhược điểm của nó. Về nhược điểm, khử muối như vậy thì rất là tốn năng lượng và rất là đắt. Thế nên Singapore đang đầu tư vào công nghệ xanh để bền vững hơn. Nhưng điều này cho thấy họ sẵn sàng đổi mới bất kể chi phí, bởi vì chi phí thì họ có thể chi được. Công nghệ thôi thì chưa đủ để giải quyết vấn đề về nước. Chính phủ Singapore biết rằng họ cần sự đồng thuận của người dân. Thế nên cách quan trọng nhất đó là tiết kiệm. Tiết kiệm nước là một phần tất yếu của cuộc sống nơi đây. Trường học dạy trẻ con về 4 vòi nước. Các chiến dịch như tiết kiệm nước khuyến khích tắm nhanh hay là sửa những ống nước bị rò rỉ. Những hồ chứa nước tại Singapore như tại Marina, đó không chỉ là công viên, không chỉ là hồ chứa nước, mà còn là nơi các gia đình có thể picnic, có thể thả diều. Các nhà máy xử lý nước thải để mở các tour tham quan, cảm giác như bước vào một bộ phim khoa học viễn tưởng. Bằng cách đưa cơ sở hạ tầng nước vào đời sống hàng ngày, Singapore đã biến một cuộc khủng hoảng trở thành một sứ mệnh chung của cả một đất nước. Nhìn rộng hơn, câu chuyện nước của Singapore không chỉ xoay quanh một hòn đảo nhỏ, nó là hồi chuông cảnh tỉnh cho cả thế giới. Đến năm 2050, rất gần thôi, Liên Hợp Quốc dự báo 5 tỷ người trên hành tinh của chúng ta có thể đối mặt với thiếu nước do biến đổi khí hậu, dân số tăng và ô nhiễm. Những thành phố như là Cape Town, Sao Paulo và Chennai đã phải đối mặt với kịch bản đó là ngày không nước khi mà vòi nước gần cạn. Cách tiếp cận của Singapore đó là đa dạng hóa nguồn nước, áp dụng công nghệ và đoàn kết người dân là một mô hình mà tất cả các nước trên thế giới đều đang học hỏi. Nhưng nó không hoàn hảo. Khử muối và New Water tiêu tốn rất nhiều năng lượng, đặt ra câu hỏi về dấu chân của carbon. Nước nhập khẩu cũng mang theo những rủi ro về địa chính trị và biến đổi khí hậu khiến mưa thất thường. Singapore tiếp tục phải thích nghi. Tuy nhiên, sự đổi mới không ngừng của họ, biến nước thải thành nước uống, nước biển thành tài nguyên và cả hòn đảo thành một khu vực thu gom, cho thấy điều gì đó có thể đạt được vẫn là một điều hiển nhiên khi một quốc gia coi nước là vấn đề sống còn. Câu chuyện của Singapore là một câu chuyện ly kỳ. Nó cho thấy một quốc gia biết nhìn vào những điểm yếu của mình, một quốc gia với những vùng đất phẳng lì, không sông, không ngòi, vẫn sẵn sàng nói chúng ta làm được, chúng ta đủ nước. Từ những ống nước kéo dài qua biên giới đến các nhà máy công nghệ cao biến nước thải thành vàng. 4 vòi nước của Singapore là minh chứng cho sự sáng tạo của con người. Nhưng nó cũng là một lời nhắc nhở. Nước sạch không phải là một thứ tự nhiên mà có. Đó là tài nguyên mà tất cả chúng ta cần phải bảo vệ, đổi mới và trân trọng, dù bạn ở Singapore hay là bạn đang ở Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.